Em thích cái bài này của anh nè, nhưng mà em nghĩ là ban nhạc chưa có tập, với lại cũng hơi khó vì em cũng không có thuộc lời hết, nhưng mà em có thể hát đệm cho anh được. Giọt mưa những trên chua cây này. Sao lại không? Bài đó đó anh. Mi luôn, mi thử luôn. Mi à? Swing nha. Bài này dễ bẻ lắm, được. Và em hát đệm cho anh nhé. Được, cưng bé. Tại em thích bài này, tại em hay nhậu nên là bài này thuộc top của em. Thánh nhậu. Thánh nhậu. À. Gió mơ như chén chua cay này, lê bêu như gã súng ta buồn, lạc theo bước với đôi đau, với trái tim ta thật quyền. Với trái tim đã tật nguyền. Tiếp đi anh. Ủa hết rồi hả? Em mới xíu à? Ban nhạc đánh gì mà ngắn dữ vậy? Em mới vừa xíu vậy à? Em còn chưa quay qua bên đây nữa, mà khán giả bên đây còn chưa gì nữa. Ví dụ thông cảm con bé chưa. Ví dụ vậy, nhẹ nhẹ đô. Ấy vậy mà. Rồi bài gì nữa không? Lúc muốn bài gì nữa không? Trước khi đi hát là quên uống thuốc đúng không? Không, quên uống rượu thôi. Chứ tự nhiên uống thuốc có gì đâu, uống bình thường mỗi ngày là vậy mà. Bây giờ bé phải uống rượu cho nó mới tỉnh lại. Bé máu lắm luôn rồi đó, bây giờ uống bài gì nữa. Chứ quý vị muốn nghe bài gì nữa không? Em hát nữa luôn cho chương trình show của anh Hưng. Nhưng mà em đứng đây vẫn được. Người nhà điều này chưa bao giờ có nha. Chưa bao giờ có. Lỡ đâu mà. Giờ anh muốn bài gì? Bé chọn bài đi. Du chọn đi, mi quên rồi. Giờ du chọn bài gì? Du nói đi, rồi mi hát theo cũng được. Giờ quý vị muốn nghe bài gì? Bài gì mà nó máu với gì dạng kiểu giống như say rượu hồi nãy vậy đó, say tình hồi nãy vậy đó. Có một cái bài nữa. Xin lỗi tình yêu á. Gì mà xin lỗi mì tình yêu. Mì thử. Dạ. Thôi tông cô ấy nha. Dạ, thôi tông em đi nha. Dạ dạ. Hát sao? Mì hay pha cũng được. Câu đầu tiên vô đi, câu đầu tiên vô đi. Anh nói sẽ đưa em đi suốt cuộc đời, mà sao không đưa được đoạn đường em đi. Anh nói gì? Từ từ. Anh nói từ từ thôi. Sẽ ôm em khi gió đông về, mà giờ đây một mình em đứng trong mưa. Anh nhớ lần đầu tiên trông thấy nụ cười mà anh trao cho người lại được yêu đương. Anh nghe câu đó đi. Anh biết từ đây hãy đi đi, chúng ta như hai chị em. Cái gì vậy bà? Cái câu đó nó vô cái chỗ đó dễ sợ luôn á. Anh biết từ đây em sẽ dối anh, dù con tim thật lòng với người anh yêu. Tình yêu hai ngàn lời xin tha thứ. Xin lỗi anh đi, ngàn lần xin lỗi anh đi. Xin lỗi anh. Xin em quên đi những lời yêu anh đã trao, trao cho em trao tận đáy lòng. Mưa ướt vai em hay nước mắt
anh muốn ôm em lão hết ưu phiền, xin hãy quên đi một kẻ đa tình. Có đâu, xin hãy, xin gì trời, xin hãy thôi, nó gắn gọn là lâu lắm rồi anh cũng thấy em quen ai, không quen với anh đi cho rồi. Xin hãy quên đi một kẻ vô tình. Bà hát sai lời rồi bà. Ủa chị nói vậy làm tôi lòng vô không được. Xin hãy quên đi một giấc mơ buồn. Xin hãy quên anh một kẻ đã tình chìm trong say đắm lạc bước yêu đương. Tiếp đi anh, em ngồi em tiếp anh đi sáng được mà. Trời ơi gan quá Tâm ơi. Gan chứ. Khán giả này lời lắm luôn á. Tại vì anh nghe nói anh cũng gan lắm mà. Em phải gan đu theo anh mới gan lại được. Công nhận Bé Tâm phá lệ thiệt. Với người khác không bao giờ. Dạ mình không lên sân khấu thì mình lên mình phải làm gì để khán giả nhớ về mình và mãi mãi không bao giờ quên.